trong khung 15 phút chúng ta được 16 pip chỉ trong vòng 3 cái nến 15 phút thôi, trong khoảng 45 phút gần đến 1 tiếng cho 16 pip mình nghĩ là hoàn toàn phù hợp. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Và trong video lần trước chúng ta gặp nhau và chúng ta nói chuyện với nhau về cách để tìm ra 6 cái mẫu nến mà như các bạn đã thấy ở trên màn hình. Đó là gì? Là những cái mẫu nến kết hợp với những cái vùng quan trọng để báo hiệu đảo chiều. Và đây nó sẽ là một trong những cái video rất là quan trọng trong chuỗi cái series về đánh pricing của mình. Bởi vì như các bạn đã biết, nếu chúng ta nắm được rõ về những cái nến và chúng ta hiểu rõ về những cái mẫu hình nến thì chúng ta sẽ có khả năng chúng ta kiếm được lời rất là nhiều trên thị trường này với cái phương pháp đánh pricing rất là đơn giản và nó thực sự nó không khó một chút nào. Và trong cái chuỗi series này thì có 6 cái mẫu hình nến mà mình muốn giới thiệu cho mọi người. Và trong cái phần 1 như mọi người đã theo dõi trong video thì chúng ta đã có những cái mô hình nến đuôi dài ở đây, những cái nến inside bar ở đây và những cái nến động lượng ở đây mình đã giới thiệu cho mọi người. Vậy trong ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người 3 cái mẫu hình nến còn lại với cái tỷ lệ chính xác nó cao và nó tương đối là dễ tìm ở trong thị trường ở thời điểm hiện tại. Và nó sẽ giúp cho mọi người có cái nhìn rõ ràng hơn và có cái nhìn nó chính xác hơn khi nào giá nó có khả năng sẽ đảo chiều, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu video của chúng ta ngay sau đây. Như các bạn đã thấy ở trên màn hình thì nhóm private của mình là một nhóm mình lập ra để mọi người, những cái bạn, nhất là những bạn trader mới tham gia vào thị trường, để các bạn có một nơi là chúng ta vừa được cập nhật tin tức, chúng ta vừa được cập nhật tín hiệu để mọi người tham khảo hàng ngày. Và hơn nữa là nó sẽ là một nơi để cho tất cả những bạn trader mới mà các bạn sẽ giao lưu, các bạn chat với nhau. Cái nhóm private thì số lượng thành viên đã tăng lên tương đối là nhiều và tương đối là nhanh, như các bạn có thể nhìn thấy từ những cái ngày nó mới chỉ khoảng một vài trăm người đến thời điểm hiện tại tương đối là nhanh. Thì các bạn để thấy là cái số lượng người active, tức là những cái số lượng người mà online cùng một thời điểm để chat cùng các bạn, để cùng hỗ trợ giao lưu cùng các bạn, nó sẽ rất là nhiều, sẽ tránh được cái cảm giác mà chúng ta sẽ cô đơn khi chúng ta ở trên thị trường kiểu bơ vơ, không biết là vào lệnh lúc nào rồi thoát lệnh ra làm sao, rồi ở những câu hỏi tưởng chừng như rất là đơn giản, vào bao nhiêu lot, rồi take profit ở đâu, SL ở đâu, thì rất là những cái người mới chúng ta sẽ cùng nói chuyện với nhau và chúng ta sẽ cùng chia sẻ giúp đỡ lẫn nhau. Thì đây mình nghĩ đây sẽ cái điều nó sẽ tốt nhất và tuyệt vời nhất. Và mình nhắc lại một lần nữa là mình hoàn toàn không thu bất cứ một khoản phí nào, và để tham gia vào những nhóm này thì mọi người có thể vào bất cứ một cái video bất kỳ của Forex ở trên YouTube và mọi người kéo xuống phần mô tả của dưới mỗi video. Nó sẽ có phần là form để hỗ trợ trader mới, form đăng ký để hỗ trợ trader mới, thì mọi người sẽ điền những cái bước ở trong đó và liên hệ với các bạn thư ký và các bạn sẽ add các bạn vào nhóm. Nhắc lại một lần nữa là hoàn toàn không mất bất cứ một khoản phí nào. Và nếu có bất cứ ai mà có nhắn hoặc liên lạc với bạn là thu phí để vào nhóm VIP của Forex thì đây sẽ không phải là mình, và các bạn lưu ý những cái điều này giúp mình. Và ok, chúng ta sẽ cùng bắt đầu nội dung chính của video của chúng ta ngày hôm nay. Và như thường lệ, chúng ta sẽ đi bắt đầu với những cái phần lý thuyết của chúng ta trước, xong sau đó chúng ta sẽ vào cái phần thực chiến của chúng ta ở trên chart. Và cái điều đầu tiên mà mình muốn nói mọi người đấy là chuỗi những cái nến từ chối, từ multiple candle rejections. Thay vì nếu các bạn đi tìm những cái nến từ chối nó đơn lẻ, những cái nến nó rút dâu đơn lẻ, thì ở đây nó sẽ là một chuỗi 2, 3, 4 thậm chí là 5 cái nến, thì nó sẽ chứng tỏ là cái vùng giá đó nó bị từ chối, nó bị phản ứng rất là nhiều, thì sẽ đưa cho chúng ta một cơ hội để chúng ta vào lệnh nó sẽ tốt hơn và sẽ rõ ràng hơn, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ có càng nhiều cái nến bóng dài cùng một vùng từ chối, vùng kháng cự hỗ trợ, thì chúng ta sẽ càng nhiều càng tốt. Tức là nếu chúng ta có 2 cái thì nó sẽ tốt hơn là 1, 3 sẽ tốt hơn là 2, 4 sẽ tốt hơn là 3, và càng nhiều nó sẽ càng tốt, đúng không ạ? Và đây nó sẽ cho thấy chúng ta thấy một điều gì là cho thấy bên mua và bên bán đang cố đẩy giá vượt qua khỏi vùng kháng cự hoặc hỗ trợ nhưng không thành công. Và đây nó sẽ cho chúng ta thấy một dấu hiệu của đảo chiều, và nếu mà chúng ta đang có một cái lệnh trước đó thì chúng ta nên take profit. Và nếu mà chúng ta đang chờ đợi một cái thời điểm vào lệnh thì đây hiển nhiên nó sẽ một cơ hội rất là tốt để chúng ta vào lệnh. Và đây là một cái ví dụ mình có thể sưu tầm được để cho mọi người dễ nhìn và dễ hình dung. Của chúng ta sẽ có cặp euro và đô la Mỹ EU. Thì đây mọi người sẽ thấy giá chạm đây tụt xuống 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần, 6 lần, thì rất có khả năng trong những cái lần tiếp theo giá nó sẽ tụt xuống, đúng không ạ? Và sau này mình sẽ chỉ cho mọi người thấy ở trong thực tế là những cái nến nó xuất hiện nhiều như thế nào, là một cái sự đảo chiều xu hướng, đúng không ạ? Nếu mọi người mua ở đây thì chúng ta nên take profit cái lệnh này của chúng ta ở đây. Còn nếu chúng ta đang chờ đợi một cái điểm đẹp để chúng ta vào lệnh thì đây là một cái điểm để chúng ta có thể mở một cái lệnh sell với mức chúng ta sell ở đâu đó quanh đây và stop loss chúng ta đặt ở trên này thì tương đối là ngắn, và take profit chúng ta đặt ở đây thì cái điểm này với mức RR nó sẽ tương đối là phù hợp, đúng không ạ? Thì
không có lý do gì chúng ta sẽ không vào lệnh ở những thời điểm này. Và đây là một bài học rất là hữu ích đối với những ai theo trường phái Price. Và chúng ta sẽ cùng vào trên chart thực tế chúng ta xem xét điều gì sẽ xảy ra. Đây là cái mà mình muốn chia sẻ, mình muốn chỉ cho mọi người. Đấy là khi chúng ta nhìn thấy giá nó đang có những cái nến nó rút dâu ở đây, thì cái việc đầu tiên mọi người làm nếu mọi người đánh Price thì mình nghĩ là mọi người nên chuyển sang cái đồ thị dạng đường này. Và chúng ta sẽ kẻ sẵn ra đây là sẽ có một vùng key level ở đây. Và chúng ta sẽ nhìn thấy những cái sự từ chối giá tương đối là rõ nét và tương đối là mình nghĩ là tương đối là dễ để mọi người nhìn thấy ở đây. Đó là gì? Khi mà giá nó chạm đây tụt xuống một lần, chạm đây tụt xuống 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần, 6 lần, 7 lần, 8 lần, 9 lần, 10 lần. Vậy thì đến những cái lần tiếp sau nó sẽ càng cho chúng ta thấy được đây là một vùng key level khá là khó để phá vỡ. Và hiển nhiên giá nó cứ chạm đây và tụt xuống rất là nhiều lần thì trong tương lai nó sẽ tụt xuống tiếp theo là chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Ở đây chúng ta sẽ thử xem là chúng ta sẽ thấy điều gì nó sẽ xảy ra, đúng không ạ? Và một cây nến xanh, sau một cây nến tiếp theo nó sự từ chối giá ở đây, chúng ta sẽ đợi. Nến này vẫn là một nến xanh, đúng không ạ? Nếu như mọi người đánh Price, mọi người sẽ thấy là nếu mà chúng ta không kiên nhẫn, chúng ta chờ đợi, chúng ta vào lệnh luôn ngay khi thấy một cái nến từ chối giá thì khả năng nó bị quét stop loss mọi người và nó mới đi xuống là cái điều hoàn toàn thể xảy ra. Và đây là một cái ví dụ. Nếu sell dưới thì chúng ta sẽ bị fail đấy tương đối là nặng, đúng không ạ? Và cái từ chối giá tương đối mạnh với cái đóng nến thấp hơn cái nến trước. Vậy thì nếu mà các bạn là người mạo hiểm thì chúng ta có thể mở một cái lệnh để các bạn vào sell luôn ở thời điểm hiện tại. Sell luôn thời điểm hiện tại và chúng ta sẽ take profit của chúng ta ở đây. Và hiển nhiên cái stop loss của chúng ta sẽ ở trên này. Và đây là một cái deal khá tốt về cái mức RR, mức là 2.44. Và ok, giá tiếp tục chạy, đúng không ạ? Đó. Và đến đây thì cái việc mà chúng ta cần làm là gì? Chúng ta hiển nhiên chúng ta phải nâng stop loss của chúng ta lên ở một cái vùng dấu nến nào đó trước đó. Chúng ta đừng gồng, chúng ta đừng nghĩ chúng ta gồng với cái việc là chúng ta cứ để giá nó chạy, mà chúng ta phải nâng stop loss lên và chúng ta gồng thì nó mới chuẩn được. Tiếp tục đến đây chúng ta lại nâng tiếp mức stop loss của chúng ta lên để chúng ta đợi giá nó hit cái profit của chúng ta ở dưới. Giá gần như là chạm stop loss, đúng không ạ? Với cái điểm này thì nếu các bạn sử dụng những tài khoản với mức spread tốt và tương đối ổn định thì nó sẽ không ảnh hưởng gì. Nhưng những cái sàn các bạn đánh mà nó có những cái mức mà spread nó bị giãn ở theo thời gian thì lệnh này gần như các bạn sẽ bị hit stop loss dương ở đây. Còn mình chưa bị hit thì mình sẽ lại tiếp tục mình rời thêm xuống đây. Và đến đây thì mình cũng đã bị hit bởi vì mình cố gắng đợi cho đến xuống tận dưới này mình mới take profit. Thì nhiều lúc chúng ta hơi tham thì nó sẽ dẫn đến cái việc chúng ta sẽ phải chịu những cái bớt đi cái phần lãi của chúng ta để đạt những cái mức lợi nhuận nó cao hơn, thì chúng ta sẽ phải chấp nhận cái mức rủi ro nó sẽ cao hơn. Và đây là cái ví dụ đầu tiên của mọi người mình muốn chia sẻ cho mọi người là giá nó chạm vào đây rất nhiều lần, đúng không ạ? Multiple candle rejection ở đây, đúng không ạ? Chạm vào đây tụt xuống rất là nhiều và nó có kết quả ngay lập tức. Và chúng ta thử đi tìm một cái ví dụ tiếp theo để chúng ta xem là nó có được hiệu nghiệm như thế này nữa không. Nếu ở trong trường hợp này các bạn sẽ làm như thế nào? Còn mình thì mình sẽ vẫn tiếp tục mình sẽ chuyển sang cái đồ thị dạng đường để mình xem được những cái vùng hỗ trợ của nó ở đâu. Thì chúng ta sẽ thấy ở đây nó sẽ có một vùng đáy ở đây, nó mới chỉ chạm vào đây một lần nên nó sẽ không phải một vùng hỗ trợ tương đối là cứng, nên mình sẽ kẻ cái phần này nó mảnh thôi. Còn cái phần này thì giá nó đang phản ứng ở đây tương đối là mạnh rồi thì mình sẽ kẻ nó dày hơn một chút để chúng ta dễ hình dung. Vậy thì chúng ta thấy giá chạm đây phản ứng 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4, 5, 6 rất là nhiều lần ở đây. Và chúng ta sẽ chờ đợi một cái cơ hội để chúng ta thấy một cái nến đảo chiều để chúng ta xuất hiện. Đây một cái nến đỏ nhưng mà rút đâu chưa mạnh, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ phải làm gì? Chúng ta sẽ đợi thêm một cái nến xanh. Chúng ta sẽ xem khả năng xuất hiện lực mua và giá vào đầu đi lên với những cái nến đóng cao hơn cái nến trước, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ làm một cái điều đó là gì? Chúng ta sẽ mở một cái lệnh để chúng ta mua ở đây. Chúng ta mở cái lệnh chúng ta mua ở đây và chúng ta phải đặt stop loss chúng ta ở dưới cái vùng key level ở đây, và chúng ta sẽ kỳ vọng cái profit của chúng ta sẽ lên đâu đó ở đây. Và mình cũng không nghĩ đây là một cái deal nó tốt, nhưng mình sẽ muốn chứng minh cho mọi người thấy là khi chúng ta bước chân vào thị trường, rất nhiều trường hợp nó sẽ không hoàn hảo, sẽ không đạt được cái mức lợi nhuận mà chúng ta kỳ vọng nó rất là cao. Vậy chúng ta sẽ đi tiếp xem, mình sẽ mua một cái lệnh mua ở đây và chúng ta sẽ xem là giá nó sẽ chạy như thế nào. Đi xuống chưa chạm stop loss. Và một lần nữa mình muốn chia sẻ với mọi người nhớ cái điều này là giá nó chưa đóng cửa thì bất cứ mọi chuyện nó đều có thể xảy ra. Đừng nghĩ nền đỏ sẽ tiếp tục nó giảm, đúng không ạ? Lúc đầu nó giảm và cuối cùng nó lại tăng, đúng không ạ?
Vậy thì cái lệnh này của mình nó đã có lời rồi, và người cẩn thận thì mình sẽ nâng stop loss của cái lệnh này của mình lên đây, tức là trước cái dấu nến cũ gần nhất. Và đúng không ạ, cái lệnh này quá mức profit của mình rồi. Và mình cũng nghĩ là từ đây đến đây thì nó khá là phù hợp cho một lệnh scalp, nó sẽ rơi vào đâu đấy được khoảng 16 pip, 15 đến 16 pip cho một lệnh scalp. 16 pip. Thì trong khung 15 phút chúng ta được 16 pip chỉ trong vòng 3 cái nến 15 phút thôi, trong khoảng 45 phút gần đến 1 tiếng cho 16 pip mình nghĩ là hoàn toàn phù hợp. Còn nếu mọi người trong trường hợp mọi người nghĩ tại sao chúng ta không gồng lời trên này, đúng không? Bởi vì rõ ràng cái điểm trên này nó không cơ sở gì chúng ta đặt cái điểm take profit của chúng ta ở đây cả. Và nếu lên ở đây chúng ta cứ cố gồng thêm thì kết quả như mọi người thấy, chúng ta không chốt lãi thì cái khả năng nó đảo chiều sẽ rất là lớn. Và nhớ nhé, cái vùng nến mà từ chối rất nhiều lần sẽ đưa cho mọi người một cơ hội, đó là chúng ta sẽ biết là nên chốt lời những cái lệnh trước đó chúng ta hay không. Và nếu chúng ta chưa chốt lời, chúng ta sẽ có một cơ hội chúng ta vào một cái lệnh mới sẽ an toàn hơn và mức độ lợi nhuận nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Và chúng ta sẽ đến với hai cái mẫu hình nến tiếp theo, và hai cái mẫu hình nến mà chúng ta cũng khá là cảm thấy logic và khá là cảm thấy phù hợp khi nó xuất hiện trên thị trường. Đó là những cái nến mà nó sẽ suy giảm động lượng. Mình sẽ chỉ cho mọi người xem những cái nến suy giảm động lượng là như thế nào. Là những cái nến có động lượng giảm dần khi tiếp cận với vùng quan trọng thì ở đây sẽ xuất hiện dấu hiệu đảo chiều. Thì ở trong cái ví dụ mình sẽ chỉ cho mọi người rõ hơn về vấn đề này. Và cái thứ hai nữa là những cái dấu hiệu về cái việc đảo màu nến, thay đổi cái màu cái nến. Thì sau một cái chuỗi nến cùng màu thì một cái nến khác màu xuất hiện thì nó cũng sẽ cho thấy là động lượng giảm, hay nói cách khác là cái lực tăng, cái lực mua hoặc là cái lực bán nó đang suy giảm. Và đây cái ví dụ cho mọi người dễ hình dung. Trước đó nó là một cây nến tăng rất là mạnh với một cái thân nến màu xanh rất là dài, đúng không ạ? Xong sau đấy những cái cây nến tiếp theo bắt đầu nó giảm dần. Cái phần thân nến nó bắt đầu nó ngắn lại. Thì chứng tỏ là cái lực tăng nó đang càng ngày nó càng ít lại. Và sau đó lập tức nó sẽ thấy một cái sự đảo chiều, đây là một điều hiển nhiên, đúng không ạ? Còn những cái nến đảo chiều thì sao? Là những cái cây nến tăng. Và chúng ta có một cái nến tại vùng key level ở đây thì nó sẽ có thể thấy là giá đảo chiều. Đây là cái ví dụ để cho mình thấy mọi người dễ hình dung về cái màu sắc và cái sự chuyển biến, và chúng ta sẽ cần phải vào thực tế ở trên chart như sau đây để mình sẽ chỉ cho mọi người là thực tế nó sẽ diễn ra như thế nào và chúng ta có những cái ứng xử như thế nào trong từng cái trường hợp đó. Và đây là một cái ví dụ mà mình muốn cho mọi người xem, đó là đây chúng ta sẽ lại thấy là những cái vùng mà giá nó có sự từ chối nến rất là nhiều lần. Chúng ta sẽ đã xem ở trong cái mô hình nến này trước, đúng không ạ? Việc đầu tiên chúng ta cần làm là chúng ta lại vẽ những cái vùng key level của chúng ta và chúng ta sẽ xem là nó có những cái sự suy giảm về động lượng hay không. Chúng ta sẽ theo dõi phần thân của những cái nến này. Đây là những cái nến bắt đầu nó có phần thân nó bắt đầu nó dài ra, những cái thân xanh sau nó dài ra so với thân trước, và đây bắt đầu có sự suy giảm, đúng không ạ? Vậy thì nếu mà chúng ta áp dụng được cái bài trước của chúng ta ở đây là cái vùng này từ chối rất là nhiều lần, và áp dụng thêm cả cái phần video này nữa, đó là gì? Là ở đây bắt đầu sự thay đổi màu nến khi trước đó nó là một cái loạt nến xanh, xong sau đó nó chạm vùng key level bắt đầu thay đổi màu nến. Vậy thì chúng ta có thể mở một cái lệnh để chúng ta short ở đây, mở một lệnh chúng ta bán ở đây, chúng ta đặt stop loss quanh đây. Thì nó sẽ đặt cái mức RR chúng ta sẽ ở dưới vùng này và chúng ta sẽ xem giá sẽ chạy như thế nào. Một cái nến đỏ giảm tương đối là mạnh, cái nến đỏ thứ hai, đúng không ạ? Và cái lệnh này mình đã đạt được take profit rồi và mình sẽ không kỳ vọng gì thêm. Vậy thì ở dưới vùng này nó sẽ có một cái vùng hỗ trợ ở đây. Đó. Và nếu mình là một người kỷ luật hơn và mình là một người mà có một cái phương pháp thực chiến nó tốt hơn, đó, đây là những cái bài học mọi người trader mới mọi người cần làm và mọi người cần phải xem. Nếu mọi người chỉ vẽ một vùng key level ở trên thì chúng ta sẽ xác định entry, chúng ta không xác định take profit như mình trong trường hợp vừa rồi. Nhưng nếu mình là một người mà trader lâu năm trên thị trường, mình sẽ thấy được là cái điểm này rõ ràng là một cái deal tốt hơn và cái mức RR nó sẽ cao hơn rất là nhiều, lên đến là bao nhiêu 2.94, thì cái khả năng ở đây là chạm take profit và nó chốt lời được cái lệnh này sẽ rất là dễ, đúng không ạ? Coi như chúng ta sẽ ăn được 2 triệu luôn. Chúng ta sẽ xem chúng ta sẽ còn cơ hội nào nữa hay không. Ở đây chúng ta sẽ thấy mình sẽ xóa đi phần này. Đây vẫn là vùng key level, đúng không ạ? Và giá nó đang có sự phản ứng đây. Đây một cái nến từ chối giá. Nếu mọi người xem cái video lần trước thì mọi người sẽ nhớ ngay. Kết hợp với những video lần này nến từ chối giá. Ở đây một cái vùng từ chối rất là nhiều. Và cái động lượng ở đây bắt đầu giảm dần. Cây nến xanh rất là to, đúng không ạ? Bắt đầu thân nó ngắn dần và một cây nến rút dâu. Để mình xem tiếp cây nến tiếp theo như nào, quyết định vào lệnh. Một cây nến đỏ nhưng nó vẫn khá là nhỏ.
cái nến đỏ tiếp theo thì ok, cảm thấy ở đây là cái lực bán nó đã xuất hiện. Chúng ta sẽ mở một cái lệnh chúng ta sell ở đây, stop loss ở đây, và một lần nữa chúng ta sẽ rút kinh nghiệm. Chúng ta sẽ không nhấn trước thì chúng ta đặt RR, chúng ta tít tận ở dưới này, đúng không ạ? Từ chối giá rất là mạnh. Và đến đây lãi rồi, đừng quên một điều mình luôn nhắc mọi người là gì? Nâng cái stop loss của mọi người lên, đừng gồng lời một cách mù quáng, đúng không? Không phải chúng ta sẽ bị mất cái lời này của chúng ta ở đây, hoặc có thể trong trường hợp xấu nhất là mọi người sẽ bị hỏa và thậm chí là sẽ bị lỗ. Tiếp tục gồng mà chúng ta không nâng stop loss lên thì việc lỗ là hoàn toàn có thể xảy ra, đúng không ạ? Và đây một điều nữa muốn nói mọi người là nếu nó không có sự từ chối giá ở đây và nó không xuất hiện những cái mô hình nến đảo chiều như mình đã nói, nó không rút dâu ở đây, nó không thay đổi màu nến đây, động lượng nó không giảm, nó không có những cái biến chuyển về nến thì sell ở đây thì mọi người đã sai rồi, đúng không ạ? Và đây là cái vùng mà nó tăng lên, và mình nghĩ là nhiều người hôm đó đã sell ở đây và đã bị fail ở đây rất là nhiều. Thì đây sẽ là cái trường hợp mọi người cần phải lưu ý cái ví dụ đầu tiên của mình. Và chúng ta sẽ đến cùng với một cái ví dụ nữa để chúng ta xem là chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta biết kết hợp nhuần nhuyễn giữa price và những cái mình đã chia sẻ mọi người về trend line. Đó, chuyện gì sẽ xảy ra. Đây là khung 15 phút và chúng ta nhận thấy là giá ở đây đang trong xu hướng tăng, đúng không ạ? Nhưng nếu chúng ta kẻ cái đường trend line ra, chúng ta sẽ thấy được là gì, là giá nó không còn giữ được cái xu hướng tăng nữa rồi. Thứ hai nữa là gì? Giá đang ở vùng key level quan trọng. Những cái nến đây, nến xanh bắt đầu đảo chiều, đảo màu sang cái nến đỏ, và đến lần thứ hai chạm đấy nó rút dâu và nó cũng retest lại cái trend cũ ở đây. Điều đó nó sẽ cho mọi người thấy là gì? Nếu chúng ta chỉ thuần với price của chúng ta, giữ quan điểm chúng ta là price chỉ có nhìn nến thôi và chúng ta không nhìn những cái khác, ví dụ trend line, thì chúng ta đã đánh mất đi cơ hội chúng ta vào lệnh như sau. Ở đây mình đã thấy là giá chạm vùng key level rút dâu, điều thứ nhất. Giá tụt khỏi cái trend line tăng, điều thứ hai. Và vậy thì mình sẽ cân nhắc để mình mở một cái lệnh của mình sẽ mở một cái lệnh sell ở đây. Và hiển nhiên khi mà sell thì stop loss mình sẽ đặt ở đây, đúng không ạ? Và RR, cái profit của mình sẽ đặt ở đâu đó ở dưới này. Có vẻ là hơi dài và hơi tham, nhưng mà chúng ta sẽ xem giá sẽ chạy như thế nào. Bắt đầu tiếp tục đi xuống, rút dâu khi chạm ở vùng key level một lần nữa. Đi xuống, ok, đúng không ạ? Lệnh này chúng ta đã win. Và sau đó là gì? Nâng cái stop loss lên. Mặc dù stop loss ở đây nó gần với cái điểm đóng nến thì mình sẽ nâng lên trước một nửa cái nến này, đúng không ạ? Giá tiếp tục đi xuống, chúng ta xem giá đi xuống, chúng ta win cái lệnh này. Chúng ta sẽ phải làm gì? Lại nâng cái điểm sell của chúng ta xuống đây, đúng không ạ? Nâng xuống để chúng ta đảm bảo là trong trường hợp xấu nhất khi mà giá nó quay trở lại thì chúng ta sẽ vẫn có lãi. Giá tiếp tục đi xuống, chúng ta sẽ xem. Và đến thời điểm này thì nó đã hit stop loss dương của chúng ta và nó không đạt được cái mức RR như chúng ta kỳ vọng. Chúng ta sẽ xem thêm sau đó giá sẽ chạy như thế nào. Sau khi đạt stop loss dương thì nó mới quay ra, nó hit cái profit của chúng ta kỳ vọng chúng ta đặt ra ở dưới này. Nhưng cái điều này chúng ta sẽ thấy một điều là gì? Kể cả chúng ta đánh price, chúng ta có cân nhắc chúng ta vào lệnh kỹ bao nhiêu và chúng ta có dự đoán về thị trường và chúng ta một người cẩn thận đến bấy nhiêu, thì cái khả năng thị trường sẽ vẫn đi ngược với hướng của chúng ta là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Và chúng ta nên làm một điều đó là gì? Là luôn duy trì được cái mức độ lợi nhuận chúng ta có lãi, thì mình nghĩ là nên nâng cái stop loss lên để chúng ta gồng profit, để không xảy ra trường hợp xấu nhất là đang từ lãi thành lỗ, nó sẽ rất là phí. Mình biết rất nhiều người mà đã có lãi được thậm chí khoảng, có thể không nhiều, khoảng 23 đến 30 pip, 20 đến 30 pip thôi, nhưng mà gần như mọi người không chốt và mọi người cố gồng thêm để ăn ở mức mà lãi cao hơn, xong cuối cùng nó lại thành là từ lãi 20 đến 30 pip thì cuối cùng mọi người thành lỗ đến 200 đến 300 pip. Và đấy là một điều hoàn toàn đã xảy ra rồi, mình không muốn mọi người lặp lại những trường hợp như thế nữa. Và những cái kiến thức này nó sẽ là những cái kinh nghiệm và những cái trải nghiệm thực tế mà phải diễn ra rồi và trải qua rồi thì chúng ta mới có thể hiểu được và chúng ta mới có thể là chia sẻ được với nhau. Và trên đây là 6 cái mẫu nến, 6 cái mô hình của mình muốn chia sẻ, mình muốn giới thiệu mọi người để giúp chúng ta có cái kết quả giao dịch sẽ tốt hơn và sẽ đạt được hiệu quả cao nhất ở trên thị trường này. Và một lần nữa, cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.